Oh Lord, I see what brings me here. It's a mother to all my wanderings. The valley's green will aid. Xin chào các bạn, mình là Xô và đây là không gian phòng khách nhà mình. Thì cái không gian phòng khách của mình nó sẽ rộng gấp đôi cái không gian phòng ngủ của mình, tại vì nó sẽ bao gồm phòng ăn và phòng khách chung. Nhưng mà mình chỉ được đề co một khoảng này thôi, tại vì các khoảng còn lại là khu sinh hoạt chung của cả nhà, nên mình cũng không được đụng tới. Với lại một phần nữa là đồ nội thất của chủ nhà vẫn còn rất là nhiều, ví dụ như cái bộ sofa này nó rất là bự và mình cũng không biết để ở đâu, thì bây giờ mình cũng phải giải quyết như thế nào cho nó hợp lý. Đây chính là cái bộ ghế sofa của nhà mình. Thì cái bộ ghế sofa này thì nó làm bằng da trơn, nhưng mà cái kiểu của nó cũng khá cũ kỹ rồi nên mình cũng không có thích cái kiểu này lắm, với lại mình cũng không thích cái tông màu này lắm, nhìn cái nhà mình nó bị tối. Mình đã mua một cái bọc sofa màu sáng hơn để mình bọc cái sofa này lại. Mình không có đo kỹ nên không biết là nó có vừa không, thôi mình cứ thử nha. Đây chính là cái bọc sofa của mình, nó làm bằng vải nhung, nó kiểu màu cũng kem kem nữa. Mình đang rất thích cái tông màu này, cái chất liệu này cũng dễ giặt. Nếu mà khi nào mà nó dơ thì mình chỉ cần gỡ cái bọc sofa này ra, bỏ vào máy giặt và giặt thôi. We could drive along an ocean reflecting the sun, or make a bed of green atop a wide open scene. Under a canvas of blue, I would draw ever nearer to you, to feel the dew on your skin. That is how it would begin. For summer is for falling. Đây, mình vừa mới bọc xong cái bộ sofa của mình. Nói chung là mình thấy nó đẹp hơn cái bộ sofa cũ rất là nhiều. Và sau khi bọc xong cái bộ sofa này á, thì cái phòng của mình kiểu như là nó sáng bừng lên, mà kiểu nó sang hơn rất là nhiều. Nhưng mà nó cũng có một số khuyết điểm, ví dụ như là nó không vừa những cái rãnh như thế này. Cái vấn đề đó cũng không sao, miễn sao cái bộ sofa của mình nó khoác một cái áo mới, nhìn nó sáng sủa hơn, sạch sẽ hơn và nhìn nó không bị dàn cái bộ sofa trước là được rồi. Khi mà mình bọc cái bộ sofa này á, thì trong cái bộ sofa nó có những cái miếng xốp như thế này để mình có thể nhét vào những cái rãnh này để nó căng cái vải ra và nó ôm sát cái vải vào cái bộ sofa, thì cái bộ sofa nó sẽ nhìn đẹp hơn. For summer is for falling in love. Cái kệ này á, thì cái khung của nó là bằng inox và ở đây là những cái miếng kính cường lực rất là chắc chắn. Phía dưới là nó có một cái đường dây, cái đường dây đó là đường dây internet, thì mình không có bắt đi chỗ khác được. Thì mình sẽ đặt cái kệ này ngay đây rồi để đồ decor lên, thì nó sẽ che bớt được một phần nào cái đoạn dây đó và mình nhìn cái căn phòng của mình không bị rối. Bây giờ mình có một cái vấn đề ở đây, đây chính là cái dây internet này các bạn. Cái dây này thì nhìn nó rất là lượng thượng luôn, nên bây giờ mình nghĩ là chỉ có một cách thôi là mình sẽ dán cố định nó lại để cho nó không có bị kiểu bung bung lên như thế này, thì rất là thẩm mỹ. Hiện tại bây giờ thì mình không có thuê người tới để gắn ức cái này vào được, hoặc cũng không có thể ra đường để mua những cái loại mà gắn dây điện được, nên mình chỉ có thể dùng đỡ băng keo. Thì khi nào mà đỡ dịch thì lúc đó chắc mình sẽ gọi người về để lắp cái dây này sát tường, nhìn nó thẩm mỹ hơn. Wondering if thousands of miles away the sky's just as blue. It's as if I'm stuck in yesterday when I'm thinking of you. 'Cause when you have your morning coffee
Tiếp theo sẽ là một cái món đồ mà mình rất là thích trong phòng khách, đó chính là ghế sofa. Thì nhà mình không thể mua được cái ghế sofa bự theo cái phong cách mà mình mong muốn. Tại vì như mới nãy các bạn có thấy á, nhà mình đã có một cái ghế sofa quá bự rồi, nên mình chỉ mua được một cái ghế sofa đơn thôi. Đây, đó chính là cái ghế sofa lùn của mình. Nó không xoay được nè các bạn. Cái ghế sofa này mình rất là thích, mình thích lâu rồi. Nhưng mà ở nhà cũ thì không thể nào mua thêm bàn ghế gì về được hết, nên mình phải đợi chuyển nhà mới có thể mua được em nó. Và đi kèm với cái ghế sofa này là một cái đôn rất là xinh. Đây, đây chính là một cái đôn đi kèm chung với lại cái ghế sofa này. Kiểu mình sẽ ngồi ngay cái ghế này, gác chân lên cái đôn này và ngồi đây đọc sách, rất là thích. Nãy giờ mình đang suy nghĩ không biết là có nên để cái bộ ghế sofa bự sát bên cái cửa sổ, rồi những cái đồ này mình dời ra phía ngoài này hay không. Bởi vì cái view cửa sổ là cái view mình thích nhất. Nhưng mà nếu cái bộ sofa của mình hiện tại bây giờ nó đang để giữa nhà như thế này thì nhìn kiểu cái nhà của mình rất là bị chật luôn. Is rising, I start a brand new day around the moon is shining. I long to be with you and all the places you have been. So today I'm time traveling. Sau một hồi sắp xếp lại đồ đạc thì mình thấy khá là ổn, và mình thấy là cái không gian phía bên đây này nó rộng hơn rất là nhiều. Thì mình nghĩ là đặt như thế này cũng khá là ok. Mặc dù mình rất là thích cái ghế Bacha này, nhưng mà cái góc này thì mình vẫn có thể mua chiêu được. Mình thì có sẵn cái cách decor cũng như cái mindset sẵn trong đầu của mình rồi. Tuy nhiên khi mình sắp xếp vào cái bố cục của căn phòng thì mình thấy không hợp lý. Thấy là mình chỉ cần sắp xếp như thế nào để nó phù hợp với lại cái bố cục của căn phòng hơn là cái việc mà mình bắt nó phải theo ý mình mà đôi khi nó lại không phù hợp. Đây là cái thảm trải họa tiết caro giống như là kiểu bàn cờ, hiện đang rất là hot hiện nay. Mình thấy trên những cái Instagram của những cái chị Hàn Quốc á, họ sử dụng cái kiểu này rất là nhiều. Mình cũng đang rất là thích cái họa tiết này. Như các bạn có thấy một số hình ảnh của mình trên Instagram á, thì mình cũng có những cái túi xách hoặc là những cái áo khoác cũng là họa tiết kẻ caro như thế này. Còn ở đây thì mình có những cái thảm để trải ở trên ghế sofa. Lúc trước thì mình thích những cái loại thảm mà có họa tiết vintage, nhưng mà dạo gần đây thì mình thích những cái thảm mà có họa tiết kiểu nó vẽ hơi trừu tượng, kiểu như tranh trừu tượng á. Đây cũng là một cái thảm có họa tiết rất là lạ như thế này. Đó, thì mình sẽ dùng cái thảm này để mình trải lên trên cái sofa của mình như vậy. Còn đây mình có thêm một cái thảm nữa, mà những cái thảm trước đó là cái phong cách của nó kiểu vintage. Bây giờ thì mình thích những cái kiểu mà họa tiết nó hình học trừu tượng thế này hơn. Ở đây thì mình có thêm một cái gối hình bông hoa như thế này rất là ngộ nghĩnh. Cái gối này thì không phải là mình mua, mà là bên bán thảm họ tặng mình, kiểu như là mình mua nhiều quá nên họ cũng tặng mình một món quà như thế này, cũng rất là dễ thương. You've been chasing after dreams, thinking that they'll reach, and you think things like this happen to everyone, but I don't think they do. Most of the time two hearts don't fit. That's why people quit on it. And just because your friends all fell in love. Cái chỗ này nó hơi xấu một chút là tại vì cái đoạn dây internet nó nối á, mình gom lại thì nó có một cục như thế này và nó có ổ điện nữa, nên mình nghĩ là bây giờ mình sẽ dùng một cái bức tranh bự mình ghép dựa vào tường để mình che lại cái khuyết điểm chỗ này. Cái bức tranh này ở trong cái video lần trước các bạn cũng đã thấy rồi, lúc mà mình khui mấy cái bức tranh để mình decor trong phòng ngủ của mình á, thì bây giờ mình sẽ dùng cái tranh này ghép vị trí này. Đó.
say. I swear that we can make it. I swear that we can make it. This place is full of broken hearts, but the two of us are set apart. And don't think things like this happen to everyone, 'cause it's just me and you. Mình lại có thêm một cái thảm nữa. Đây, để mình khui lên cho các bạn xem. Hai cái luôn, một cái thì có họa tiết là hello. Một cái thảm này cũng rất là xinh, có chữ smile. Mình nghĩ là mình sẽ chọn cái thảm cái chữ hello này thay cho cái thảm có chữ Red Smile kia, tại vì cái thảm kia cái tông màu nó là xanh da trời, còn bức tranh này thì là màu xanh lá, nên khi mà xanh trời đi với xanh lá thì mình cảm thấy mình cảm thấy thôi nha, nó không có phù hợp cho lắm, nên mình sẽ dùng cái thảm này. Cái chất thảm này kiểu rất là lạ các bạn, kiểu như là những cái sợi nó đang vào nhau như thế này, nhìn khá là hay ha. Hiện tại là mình còn một cái bàn lùn dành cho phòng khách và một cái gương nữa. Mình không biết là khi mình đăng cái video này lên thì những cái đồ đó đã về chưa. Nếu mà những cái đồ đó về kịp mà mình vẫn chưa dựng xong cái video này thì mình sẽ quay tiếp và update trong cái đoạn sau. Còn nếu mà về không kịp trước khi cái video này lên sóng thì chắc là sẽ dành cho những cái video sau. Và cảm ơn các bạn đã xem hết cái video này của mình và ủng hộ mình trong thời gian qua. Và nhớ subscribe kênh YouTube của Xô cũng như là like video này nếu bạn thích nha. Bye bye.